Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Long Hạo Thần đã để lộ ra lá bài tẩy cuối cùng của mình. Khoảnh khắc hai người thừa kế hàng đầu của ma tộc bị đội quân vong linh của Y Lai Khắc Tư cắn xé. Trước khi tắt thở, môn địch vẫn cảm thấy áy náy vì không thể cùng thái tử hoàn thành nhiệm vụ. Thế nhưng, đúng vào lúc ấy, A Bảo nở một nụ cười nguy hiểm, vẻ sợ hãi trong ánh mắt gã không còn nữa, thay vào đó là sự cuồng vọng, dường như sự hy sinh của môn địch mới là khởi đầu cho kế hoạch của gã. Ngay sau đó, A Bảo hoàn toàn thiêu đốt sức mạnh trong cơ thể. Đấy là kỹ năng đặc biệt của nghịch thiên ma long tộc, ma tộc gọi nó là nghịch thiên. Dựa vào kỹ năng này, A Bảo có thể trong thời gian ngắn càng bộc phát ra sức chiến đấu khủng bố hơn nữa. Mặc dù vong linh bên trong tháp vĩnh hằng áp chế gắt gao, nhưng khi ngọn lửa tím đen bốc cháy, không khí xung quanh người A Bảo kịch liệt vặn vẹo. Không ngờ rằng trong nháy mắt trói buộc trên người gã đã bị phá giải, và theo như nguyên tắc thì A Bảo và đám Long Hạo Thần lại tiếp tục có một cuộc chiến đẫm máu. Thế nhưng không lâu sau, giữa không trung xuất hiện một vết rách thật lớn, nương theo đó một cỗ hơi thở uy nghiêm vô tận xuất hiện trong Mộ Huyễn Thiên Đường. Sau đó một thanh âm bình thản cũng vang lên: "Tự nhiên nữ thần, ta sẽ đến nữa. Thần cách của ngươi ta nhất định phải có." Đối với thanh âm này, các thành viên Sama đoàn đều rất quen thuộc, bởi vì đây chính là giọng của ma thần hoàng. Không ngờ y lại có thể xé rách tường thành Mộ Huyễn Thiên Đường, kéo A Bảo, Nguyệt Dạ và Lệnh Tiêu đi. Mà lúc này, dường như bị thanh âm kia kích động, ánh sáng xanh trong Mộ Huyễn Thiên Đường bỗng trở nên mạnh lên. Vết rách đen kia bỗng chốc biến mất, tất cả màu đen trong không gian đều bị quét sạch. Thế nhưng, ngay khi bầu trời trong xanh lần nữa khôi phục, mọi người phát hiện Long Hạo Thần có gì đó rất lạ. Hắn chỉ đứng đó, ánh mắt dường như trống rỗng nhìn về phương xa, không ai dám đụng vào hắn, bởi vì sợ hắn sẽ giống như Lam Vũ, quang phủ dung tan vỡ, bay tán loạn trong không khí. Nhã Đình ngơ ngác bay xung quanh Long Hạo Thần, từng cái ma pháp trị liệu không ngừng phóng ra, rơi trên người hắn nhưng không có tác dụng. Thản Nhi yên tĩnh đứng trước mặt Long Hạo Thần, nhìn hắn, ánh mắt nàng dường như rất bình tĩnh, nhưng nếu cẩn thận quan sát sẽ phát hiện hai tay nàng luôn ổn định lại đang run rẩy. Có ai so với nàng càng quan tâm tình huống của Long Hạo Thần lúc này cơ chứ? Nhưng hiện tại, điều nàng có thể làm chính là giúp mọi người bình tĩnh lại và chờ đợi mà thôi. Cũng trong lúc này, sau khi được phụ thân mình đưa về, A Bảo đã quỳ rạp tại đại điện để nhận lỗi. Gã tin rằng chỉ cần Phong Tú cho mình một cơ hội nữa thì những mất mát kia sẽ hoàn toàn xứng đáng. Sau khi bỏ lại A Bảo ở đại điện, Phong Tú đã đến gặp Tinh Ma Thần, không rõ chuyện gì đã xảy ra, nhưng y đã nói với Phong Tú rằng việc Ma Thần Hoàng có thể hấp thu thần cách và đột phá thành thần chỉ còn một bước cuối cùng mà thôi. Quay trở lại với Mộ Huyễn Thiên Đường, không lâu sau, Dạ Tiểu Lệ đã tỉnh lại. Sau khi kiểm tra một lượt quanh người Long Hạo Thần, cô bé đã đưa ra kết luận: áp lực, hoàn cảnh, lĩnh ngộ, còn có kích thích từ A Bảo đã giúp hắn lĩnh ngộ sâu. Tuy thân thể có nguy cơ tan vỡ, nhưng có sinh mệnh lực của ta rót vào thì không sao hết, cứ để hắn như vậy đi. Nếu ta không đoán sai, có lẽ hắn sắp thức tỉnh rồi. Thản Nhi giật mình nhìn Dạ Tiểu Lệ hỏi: thức tỉnh cái gì? Dạ Tiểu Lệ chậm rãi đáp: ngay cả thức tỉnh các ngươi đều không biết. Có được thiên phú tốt như vậy thật lãng phí. Ngươi và hắn không phải đều là có thể chất thần quyến giả sao? Không thức tỉnh, sao phát huy được năng lực thể chất thần quyến giả giao cho các ngươi? Cô đang nói là nội linh lực trên 90 chính là thể chất thần quyến. Thản Nhi tò mò hỏi. Việc này không chỉ quan hệ đến Long Hạo Thần, cũng liên quan chính nàng. Dạ Tiểu Lệ có chút mờ mịt nói: cái gì là nội linh lực bẩm sinh? Ta không biết, ta có thể cảm thụ được. Ngươi và hắn đúng là có thể chất thần quyến giả, có lẽ là cách nói khác biệt đi. Thể chất thần quyến giả tên như ý nghĩa, chính là được thần chiếu cố, nhân loại các ngươi có thể đạt được thiên phú tốt nhất. Nhưng thể chất thần quyến giả nhất định phải thức tỉnh rồi mới phát huy được toàn bộ năng lực. Ví dụ như hắn, nếu hắn sớm quyết định thiên phú bản thân, vậy cái tên lúc trước dù một đối một chưa chắc là đối thủ của hắn. Sau khi thức tỉnh thể chất thần quyến giả, nghĩa là các ngươi có thể mượn lực lượng vị thần chiếu cố các ngươi. Đương nhiên căn cứ thực lực bản thân mạnh yếu mà trình độ mượn khác biệt. Ai da, các ngươi thật kém hiểu biết, ta lại nói tỉ mỉ chút. Lai lịch thể chất thần quyến giả nghe nói là người thừa kế bị thần tuyển chọn. Nếu tu luyện đến mức tận cùng, các ngươi sẽ trở thành tồn tại giống như thần. Trong khi Dạ Tiểu Lệ giải thích cho mọi người hiểu, thì lúc này bên trong thế giới tinh thần của Long Hạo Thần chợt phát sinh biến hóa. Hạo Thần mơ hồ nghe được ai đó gọi tên mình. Thân thân, mau tỉnh lại. Cái tên này rất lâu hắn đã không được nghe thấy từ thanh âm êm tai kia phát ra. Đúng vậy, người vừa gọi hắn chính là mẫu thân mà Long Hạo Thần đã nhung nhớ bấy lâu nay. Nhưng mà khi hắn mở mắt ra một lần nữa thì hình ảnh Bạch Nguyệt đã biến mất. Đến đây thì cũng hết tập 97 Thần ấn vương tọa. Liệu rằng diễn biến tiếp theo sẽ như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha.